Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc 8 tuổi, anh trai bận rộn đuổi theo học sinh nghèo, dẫn đến việc tôi bị bắt cóc. Đến khi tôi tìm lại trở về nhà, học sinh nghèo đã thành thiên kim giả. Trên người cô ta hôi quá, liệu có bệnh truyền nhiễm gì không? Tại sao cô lại quay lại và làm phiền cuộc sống của chúng tôi? Lúc này tôi mới biết, hóa ra thiên kim giả cũng là chị dâu của tôi. Cuối cùng tôi bị thiên kim giả tra tấn đến chết. Bố mẹ và anh trai nhìn quá quen nên coi như không mở mắt lần nữa. Tôi trở lại lúc còn 5 năm tuổi. Một năm nay, đối thủ cạnh tranh của bố mẹ tôi đã từ chối anh trai tôi, muốn bắt cóc anh ấy để đe dọa cha mẹ thỏa hiệp. Lần này tôi chọn bị mù. Tiểu nha đầu, con đi nói với bố mẹ con, hãy để họ từ bỏ dự án này, nếu không anh trai con sẽ không bao giờ quay lại được. Tôi giả vờ sợ hãi liền vội vàng đồng ý. Kẻ bắt cóc rất hài lòng, liền lái xe rời đi, biển số xe màu đen đều không ngăn cản. Làm thế nào để trở thành kẻ bắt cóc? Thơm quá, đây là cái gì, có ăn được không? Tôi ngửi rồi. Đi theo mùi hương là đến cửa siêu thị nhỏ. Kẹo dẻo đầy màu sắc trông rất ngon. Khi tôi về nhà với kẹo dẻo, bố mẹ đã về đến nhà rồi. Nhìn thấy chỉ có một mình tôi hoài nghi hỏi, còn anh trai con đâu? Con không biết. Kẹo dẻo ngon lắm, bố mẹ có muốn ăn không? Bố mẹ tìm mấy vòng trong khu phố, cũng không có tìm thấy bóng dáng của anh trai. Bây giờ đang vội, trực tiếp gọi cảnh sát. Sau khi cảnh sát đến đã tiến hành thẩm vấn đơn giản. Tôi ngồi trên bồn hoa, mắt to nhìn họ không chớp. Họ trông rất buồn. Vậy tại sao kiếp trước khi nhìn tôi chết trước mặt họ thì họ lại có thể bình tĩnh như vậy? Mạng của anh trai là mạng, còn mạng của tôi không phải là mạng. Trong trường hợp đó, vậy thì mọi người đừng sống nữa. Ngày hôm đó, thông báo tìm kiếm bạn của anh trai tôi được dán khắp các đường phố. Trước đây tôi đã nghĩ người bắt cóc anh trai có chủ động đi ra ngoài, nhưng khi thông báo tìm anh trai xuất hiện, tôi biết anh trai tôi sẽ không quay lại được nữa, bởi vì không còn khả năng riêng tư nữa. Mỗi ngày đều có vô số vụ án lớn nhỏ xảy ra. Vụ án của anh trai tạm thời bị gác lại. Tôi dần dần thể hiện sự thông minh và tài năng, thỉnh thoảng nói một số dự án kiếm tiền để họ dần dần thoát ra khỏi nỗi đau mất con. Bố vui vẻ xoa đầu tôi. Giao Giao thật sự là ngôi sao may mắn của chúng ta. Bố mẹ thường làm việc bận rộn, con ở nhà một mình buồn chán. Hay là nhận nuôi một người anh trai đi, để anh ấy chơi cùng với con. Tại sao phải một anh trai? Cha mẹ không thể tự chọn, cho nên dù không tốt cũng không có cách nào. Nhưng anh trai này có thể tự chọn, vậy tự nhiên là phải chọn thỏa lòng như ý. Tôi mắc chứng sợ ngu ngốc, cho nên đầu óc không tốt thì không được, xấu xí cũng không được. Điều đó sẽ ảnh hưởng đến hy vọng. Quan trọng nhất là tính cách tốt, tình phải lương thiện. Anh trai vô ơn thì tôi không muốn có người thứ hai. Mẹ tôi đưa tôi đi khắp các nhà phúc lợi trong thành phố. Cuối cùng tôi cũng tìm được một người. Tất cả các khía cạnh đều phù hợp với yêu cầu. Đặc biệt là trong đôi mắt có sự hung ác càng làm tôi hài lòng. Anh trai tôi mất rồi. Anh có thể làm anh trai em được không? Em có rất nhiều đồ chơi và đồ ăn vặt, cũng có thể chia một nửa với anh trai. Anh trai có muốn về nhà với em không? Không có cậu bé nào từ chối tôi. Một bạn nhỏ dễ thương như vậy, cậu ấy cũng không ngoại lệ. Tôi chủ động nắm tay cậu ấy, vui vẻ khoe với mẹ. Mẹ tôi cũng rất hài lòng với ngoại hình của anh ấy. Hỏi thêm vài câu nữa, tin thấy anh ấy ngoan ngoãn nghe lời và cũng rất lịch sự, nên liền đồng ý luôn và đặt cho anh ấy một cái tên mới. Tên là Lục Tuấn Ninh. Anh ấy sống đối diện phòng tôi. Cách bố trí phòng giống như của tôi. Trước đây bố mẹ muốn giữ lại cho anh trai, bây giờ được anh ấy ở rồi. Lúc ăn cơm anh ấy cũng ngồi ở chỗ dưới của bố. Đó từng là nơi anh trai tôi ngồi. Dần dần anh ấy thật sự đã thay thế địa vị của anh trai. Bố mẹ làm gì cũng đều có theo thói quen dắt theo anh ấy đi cùng. Ngay cả nói chuyện riêng cũng là con trai chúng ta. Lúc đầu anh trai hơi yếu đuối, dưới sự lãnh đạo của tôi trở nên hướng ngoại và tự tin hơn. Trong nháy mắt đã lên trung học. Lục Tuấn Ninh được bao bọc bởi tình yêu, cũng bắt đầu phát ra ánh hào quang nam chính. Bước chân vào trường đã gây náo động. Anh ấy lớn tuổi hơn tôi nhưng lại học cùng lớp với tôi. Là ý của gì cũng là ý của anh ấy. Như vậy có thể bảo vệ tôi tốt hơn. Trong khi đó, người quen cũ Cố Khả Hạ cũng xuất hiện rồi. Cũng là thủ phạm kiếp trước đã tự tay tra tấn tôi đến chết. Thiên kim giả, cô ta trông mềm yếu, mỗi nụ cười đều mang theo khí chất. Khi tôi nhìn thấy thật là đặc biệt là một đôi mắt ngấn nước, thật khó để không ai thương hại. Tuấn Ninh, anh nhìn về phía 3 độ của hướng kia. Cô gái đó đẹp không? Anh không biết, có lẽ đó là kiểu con trai thích. Đâu chỉ là kiểu mà con trai thích đâu, con là kiểu người mà anh trai tôi sống chết cũng thích. Vì anh ta trơ mắt nhìn em gái mình bị đánh đập, sống không bằng chết. Anh có thích kiểu này không? Anh không thích. Vậy anh thích kiểu nào? Tôi thích những người ngỗ ngược, hống hách và vô lý không giảng đạo lý. Cố Khả Hạ học cũng lớp với tôi. Cô ta không phải là thi đỗ mà vào được, mà là tuyển sinh đặc biệt, cũng là học sinh nghèo. Trước đây là bởi vì có anh trai tôi bảo vệ cô ta, cho nên cô ta mới ở đây mà phô diễn ra ai. Nhưng lần này anh trai không còn nữa. Tôi muốn xem cô ta còn nhảy nhót được như nào. Bài học đầu tiên là tự giới thiệu bản thân. Mọi người thay phiên nhau lên bục. Tất cả đều điềm tĩnh không luống cuống, đều đã từng nhìn qua những chỗ đông người, tự nhiên là không sợ. Khi đến lượt Cố Khả Hạ, cô ta đỏ mặt, xấu hổ,
Mãi mới bước lên được bục. Chờ một lát, mọi người cũng có chút không kiên nhẫn. Cố Khả Hạ vẫn không có lên bục, mặt đỏ lại càng đỏ hơn, nước mắt cũng từ từ rơi xuống. Thật là một thứ không thể lên được bục. Sau chuyện này, mọi người tự nhiên cũng giữ khoảng cách tới, cảm thấy rất chán ngán. Chả làm gì mà cứ đứng đấy mà khóc. Người không biết còn tưởng là người khác bắt nạt cô ta. Thật kinh tởm, còn không phải. Chính là bởi vì cô ta làm chậm trễ thời gian, làm cho đến thời gian ra trời cũng không còn thời gian đi vệ sinh nữa. Lát nữa khi chia chỗ ngồi, tuyệt đối đừng ngồi cùng với cô ta. Điều này sẽ ảnh hưởng đến từ trường của tôi. Giọng nói của mọi người không bị ép xuống. Cố Khả Hạ nghe rất rõ ràng, liền chạy đến văn phòng để khiếu nại với giáo viên. Hành sáu này ở trường bình thường vẫn là bình thường, ở trường học quý tộc chắc chắn là tìm trước rồi. Bạn học Cố Khả Hạ, bởi vì tình huống đặc biệt, mọi người đều bao dung với em ấy nhé. Bạn học Cố Khả Hạ, em muốn ngồi với ai? Em muốn ngồi cạnh cùng với Tuấn Ninh ca. Vậy được bạn học Lục Tuấn Ninh. Sau này em sẽ ngồi cùng với bạn học Cố Khả Hạ, quan tâm chiếu cố bạn ấy. Xin lỗi cô giáo, em bị dị ứng với nước mắt. Giáo viên biết đó là một cái cớ, nhưng Lục Tuấn Ninh trên danh nghĩa là người thừa kế tập đoàn Lục Thị, cô giáo cũng không dám đắc tội. Vì vậy, tôi tìm thấy một cô gái trông dễ hòa hợp, ngồi cùng bàn với cô ta. Anh Tuấn Ninh, vừa nãy em kia không có cố ý làm anh khó xử đâu. Em chỉ thấy anh trông rất gần gũi, giống như đã từng gặp nhau ở đâu rồi. Cô là chim bồ câu à? Mở miệng ra từng câu lại một tiếng Tuấn Ninh, anh có phải có gì đó hiểu lầm em không? Hay là nghe nói xấu em? Từ nhỏ nhà em đã không có điều kiện tốt, mọi người đều khinh thường em chỉ muốn kết bạn thôi. Không muốn cô đơn, vậy thì cô phải nên đi tìm nữ sinh mà kết bạn chứ. Nữ sinh đều rất rắc rối, em thích chơi với con trai hơn. Không có tâm cơ, hòa thuận cũng vui vẻ. Tôi không nghĩ các bạn nữ sinh giống như trong lời cô nói. Tất nhiên là ngoại trừ cô. Cố Khả Hạ cho dù da mặt dày bao nhiêu, bây giờ cũng không ở lại được nữa. Khuôn mặt đỏ bừng trở lại chỗ ngồi của mình. Bù lu bù loa khóc, thật là một con cóc muốn ăn thịt thiên nga. Không nhìn ra anh ấy từ chối rõ ràng như vậy sao? Lại còn vội vàng tìm kiếm sự sỉ nhục. Ai nói không phải chứ? Người thừa kế tập đoàn Lục Thị cũng chỉ có thể có cô ta nghĩ đến thôi. Còn nói nữ sinh tâm cơ sâu, tôi thấy có mà cô ta mới là sâu nhất. Lục Tuấn Ninh nhìn bề mặt dịu dàng, không ngờ lại là một người biểu cảm rẻ tiền. Tuấn Ninh, đây là lần đầu tiên thấy miệng anh độc miệng như vậy. Sao anh không thích cô ta? Trong mắt cô ta tràn đầy tính toán và tham lam. Cố Khả Hạ bắt đầu bị cô lập. Không ai nói chuyện với cô ta nữa. Cho dù cô ta có chủ động bắt chuyện cũng không ai bắt chuyện với cô ta. Còn âm dương quái khí đến chỗ một nữ tử tôi sao? Tâm địa xấu xa, cô đi tìm con trai đi. Nam sinh thì cười nhạo. Chúng ta không thể so sánh với người thừa kế tập đoàn Lục Thị. Cô đi tìm cậu ta đi. Theo nguyên tắc mà nói, thông thường như vậy sẽ không gây ồn ào nữa. Lớp học trung thực, sau một thời gian, mọi người sẽ tha thứ cho cậu ta. Nhưng mạch não của cậu ta không bình thường. Trong trận đấu bóng rổ, lại chủ động đi đưa nước cho Lục Tuấn Ninh. Anh Tuấn Ninh, anh chơi bóng rổ thật giỏi, cho dù đánh tốt đến đâu cũng không phải cho cô xem. Không biết cô có bao nhiêu anh trai tốt. Dù sao tôi cũng không phải anh trai cô. Đừng gọi bừa nữa, cảm ơn. Nói xong trực tiếp đi về phía tôi, phát hiện tôi đang lười biếng đứng xem náo nhiệt, rồi đưa tay cướp luôn nửa bình nước của tôi. Uống xem cô ta hay là nhìn anh đây? Sao anh có thể mãi không căn câu của cô ta chứ? Em có phải là cảm thấy thiên hạ nam nhân đều là kẻ ngốc à? Cô ta rõ ràng là có kế hoạch gì đó. Ai sẽ cắn câu? Người mắc câu có rất nhiều. Chẳng hạn như anh trai kiếp trước, và cả bố mẹ nữa. Họ còn là người có học, làm sao có thể thật sự không nhìn ra cô ta chứ? Một thủ thuật nhỏ rõ ràng như vậy thì sao? Chỉ có một lý do. Họ nghĩ cô ta quan trọng hơn tôi. Sau trận đấu bóng rổ, Lục Tuấn Ninh có một nhóm hỗ trợ. Tất cả đều là fan hâm mộ nhỏ của anh ấy. Tôi không trang điểm khi gặp nhau trong nhà vệ sinh. Cô gái đến lớp chúng tôi mỗi ngày đều quấy rầy anh trai tôi. Anh ấy đều phiền chót thôi. Sao có thể có cô gái da mặt dày như vậy? Từ chối thế nào cũng vô ích. Tất cả đều ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc học của anh trai tôi. Giá mà có ai ngăn được anh ấy thì tốt. Chiều hôm đó, Cố Khả Hạ toàn thân ướt sũng, ra khỏi nhà vệ sinh. Cô ta cũng biết làm cho dân chúng tức giận, cũng không dám nói với giáo viên. Nửa tháng sau bị tấn công, Cố Khả Hạ cuối cùng cũng thừa nhận sẽ không dám quấn lấy Lục Tuấn Ninh nữa. Nhưng Lục Tuấn Ninh bắt đầu thỉnh thoảng giao nhau với Cố Khả Hạ, để người khác tiếp tục hiểu lầm. Sau đó mọi người tiếp tục bắt nạt Cố Khả Hạ. Cuối cùng anh ấy chủ động xin chuyển lớp với giáo viên, đổi thành lớp cuối cùng của khối. Cơn bão này mới lắng xuống, lớp cuối cùng khối lại xuất hiện Phú Nhị Đại, đẹp trai nhưng lại rất lăng nhăng. Sau khi thấy Cố Khả Hạ vào nhà vệ sinh, tôi cũng cùng với các bạn nữ trong lớp chậm rãi đi vào. Tần Gia cũng khá là đẹp trai. Cậu đi hỏi giúp tôi xem có cậu ấy có bạn gái không? Đại tiểu thư Lục chúng ta cũng đã bạn tâm rồi à? Nhưng mà anh ấy thật sự rất đẹp trai. Trong nhà cũng có tiền, cậu ta khó mà có được. Nhìn có chút hoang dã, nhưng tôi lại thích cảm giác đó. Đúng, tôi cũng thích anh ấy. Tôi nghĩ anh ấy giỏi hơn anh cậu. Chẳng bao lâu Cố Khả Hạ và Tần Dã đã yêu nhau rồi. Cô ta còn thường xuyên dẫn theo người yêu của cô ta ân ái trước mặt tôi. Mỗi lần tôi đều quay lưng bỏ đi, tránh không nhịn được cười. Nhưng cô ta lại nghĩ là tôi buồn, càng tự hào hơn. Rất nhanh ảnh khóa thân của Cố Khả Hạ và Tần Dã trong vòng bạn bè của nam sinh nó đã được lan truyền trong một phạm. Ngay khi tôi đang thưởng thức những bức ảnh, Lục Tuấn Ninh đột nhiên xuất hiện trước mặt tôi. Em nghĩ gì về những thứ này? Anh cũng muốn xem à? Vậy chúng ta cùng nhau xem. Trong nháy mắt Cố Khả Hạ cũng đã, vì Tần Dã đã phải sinh 6 lần.
Trước đây Bạch Liên Hoa trông thật đáng thương, cũng biến mất rồi, biến thành một tiểu đại muội, mà việc học tập của tôi với Lục Tuấn Ninh cũng ngày càng tốt hơn, xếp hạng nhất và hạng 2 của trong mắt giáo viên và bạn học. Hàng năm tôi đều tổ chức tiệc sinh nhật, mời tất cả các bạn cùng lớp đến chơi. Đây cũng là thời điểm tốt để các bậc cha mẹ tìm hiểu và đây là ngày đón tuổi mới lớn của tôi, đặc biệt hoành tráng. Trong vòng tròn đều có mấy vị đại lão đến tham gia. Tôi cũng chuẩn bị một món quà lớn cho bố mẹ. Ngay khi bố mẹ và ông chủ chuẩn bị cạn ly, một giọng nói không hợp thời phát ra. Bố mẹ, con tìm mọi người rất khổ. Mày là ai? Bố mẹ, con là Lục Thừa Ảnh đây. Hai người đã quên đứa con trai này rồi trên sao? Người anh hôi thối như vậy, liệu có mắc bệnh truyền nhiễm gì không? Lục Nhược Giao nếu không phải do mài thì Teo cũng sẽ có bộ dạng như bây giờ. Đừng bắt nạt em gái tôi. Anh ơi, tránh xa hắn ta ra. Hắn nhìn trông giống như phạm nhân cải tạo. Không phải là vừa mới ra khỏi tù đấy chứ. Tôi mới đi chưa được bao lâu, các người lại tìm người thay thế tôi. Các người thật là quá đáng. Bởi vì Lục Thừa Ảnh quay về, bữa tiệc bị gián đoạn. Ban đầu là cha mẹ bàn, công việc kinh doanh nói chuyện với đại ca cũng không có gì. Bố tức giận quá. Nó về lúc nào không về, lại cứ nhất quyết phải về vào lúc này. Mất hết mặt mũi của chúng ta rồi. Đứa trẻ này trở về không đúng lúc. Tôi là con trai của hai người. Các người không quan tâm làm sao tôi về được đây. Mấy năm nay có tốt không? Tôi nằm mơ cũng đều mơ. Sau khi được đoàn tụ về nhà sẽ như thế nào? Sao các người có thể làm thế với tôi? Hay cho một thanh niên cường tráng lại đứng đó khóc lóc nỉ non thì còn có dáng vẻ gì nữa? Nếu đã về nhà vậy thì cứ ở nhà, đừng ra ngoài làm ầm ĩ nữa. Đổi hắn Lục Tuấn Ninh đi. Con đã về rồi. Người thay thế này ở lại đây sẽ chỉ làm con buồn nôn thôi. Không được. Bố mẹ con mới là con trai ruột thịt của hai người. Biết rồi, nhưng mấy năm nay Tuấn Ninh hòa thuận với chúng ta rất tốt. Mọi người đều thích nó. Con hãy học hỏi nó nhiều hơn đi. Con mới là con ruột của các người mà. Tại sao phải học hỏi từ hắn ta chứ? Cái đồ đáng xấu hổ này, mai con làm loạn nữa thì Teo sẽ đổi mài ra ngoài đấy. Anh trai rất tức giận, nhưng cũng không dám làm ầm ĩ nữa, bởi vì hắn phát hiện ngôi nhà này không còn là ngôi nhà mà anh ta nhớ nữa. Bố mẹ không còn yêu anh ta nữa. Sau này tôi sẽ ngủ ở đây. Mày đi ra phòng khách mà có ngủ. Vẻ như anh vẫn chưa tìm ra vị trí của mình trong gia đình. Trong thời gian anh bị bắt cóc, anh Tuấn Ninh đã thay thế vị trí của anh từ lâu rồi. Không chỉ là tình yêu của cha mẹ, còn có cả quyền thừa kế của anh. Anh Tuấn Ninh đẹp trai và xuất sắc, không chỉ học tốt, hơn nữa nổi tiếng là rất tốt, bao nhiêu lợi ích cho công ty. Anh không phải đơn thuần cho rằng máu mủ ruột thịt có thể lấy lại mọi thứ đấy. Sau này hãy lịch sự với anh Tuấn Ninh một chút nhá. Nếu không đợi tới khi bố mẹ già đi anh sẽ bị đuổi ra ngoài đó, lại phải sống như ngày trước, ngày ngày đi lang thang ăn xin. Được rồi, hai người đợi đó cho tôi. Em rất ghét anh trai mình sao? Đúng vậy, em muốn rớt chót hắn. Tuấn Ninh, anh nói, Cố Khả Hạ và anh trai em có phải trời sinh một cặp phải không? Trời lạnh rồi. Công ty của tập đoàn Tần Thị cũng vào những ngày cuối của phá sản rồi, tuyên bố phá sản. Đương nhiên là không có tiền để chơi cùng với Cố Khả Hạ nữa. Trước đây Tần Dã còn thì Cố Khả Hạ đặc biệt kiêu ngạo, bắt nạt nhiều bạn học. Giờ cô ta không còn ông bảo vệ, mọi người lại bắt nạt lại cô ta. Tôi đã sắp xếp để cô ta bị vây quanh trong một con hẻm và bị đánh đập. Sau đó tôi lại đến làm anh hùng cứu mỹ nhân. Sau đó đương nhiên mời cô ta đến nhà làm khách. Cố Khả Hạ lúc này gặp được cộng dơm cứu mạng, tự nhiên sẽ không từ chối tôi. Trong lời nói còn có đủ loại để làm hài lòng. Tôi lấy cho cô ta một bộ váy ngắn, bảo cô ta về phòng anh trai để tắm. Bởi vì anh trai mới chuyển đến đây cho nên phòng rất trống, không khác gì phòng khách. Anh trai ở trong hoa viên chơi game chán rồi, cũng vừa đúng lúc trở về phòng. Sau 5 phút, bên trong cũng khá yên tĩnh. Tuấn Ninh, anh thua rồi. Em biết nhiều về nhân cách con người hơn anh. Luận về nhân cách con người anh hiểu hơn em. Luận về tâm tính của súc sinh thì em hiểu hơn anh. Đêm hôm đó, Cố Khả Hạ ở lại đây ăn cơm. Cô ta lại khôi phục thành hình dạng Bạch Liên Hoa lúc ban đầu, thông minh và dịu dàng. Thêm vào đó tôi giúp cô ta thêm mắm thêm muối. Rất nhanh anh trai tôi đã nói chuyện yêu đương với Cố Khả Hạ. Vốn là ba mẹ còn có chút ý kiến, cảm thấy ra thế Cố Khả Hạ yếu thế, không xứng với anh trai. Nhưng anh trai kiên trì, cảm thấy thật sự yêu nhau là quan trọng nhất. Cuối cùng bố mẹ tôi cũng đồng ý. Cố Khả Hạ đã nạo phá thai 6 lần là một thể chất dễ thụ thai. Rất nhanh lại có thai, đúng là con trai ta. Nhà họ Lục chúng ta có hậu rồi. Nếu sinh con trai, ta sẽ thưởng 100 vạn tệ cho Khả Hạ. Nếu Khả Hạ đã có thai rồi, hay là tổ chức một đám cưới hoành tráng thì sao? Cũng vừa vặn giới thiệu anh trai cho mọi người biết. Bọn họ tự nhiên là vui vẻ đồng ý, trực tiếp ấn định hôn sự đến cuối tháng. Thư Ảnh mấy năm nay bị thất lạc ở ngoài, không thể thừa kế sự nghiệp của gia đình. Nhược Giao mặc dù xuất sắc, nhưng dù sao cũng là một cô gái. Công ty cũng không thể nào giao vào tay con bé được. Nếu Khả Hạ này có thể sinh cho con trai một đứa, là con trai, sau đó công ty sẽ do nó thừa kế. Nếu không sinh con trai, vậy thì cứ sinh cho đến khi có con trai. Mặc dù công ty có thể có quy mô hiện tại là đều nhờ vào Nhược Giao, nhưng ai bảo con bé không phải là con trai chứ? Đây là số mệnh. Quả nhiên giống như kiếp trước, vẫn là trọng nam khinh nữ như vậy. Vậy tôi sẽ tặng họ thêm một món quà lớn nữa. Anh trai và Cố Khả Hạ tổ chức hôn lễ có chút vội vã, nhưng các đồ vật đều được sử dụng rất tinh tế và sang trọng. Nhạc đám cưới vang lên chậm rãi. Anh trai và Cố Khả Hạ tay trong tay đi tới, hầu như không được coi là trai tài gái sắc. Sau khi anh trai và Cố Khả Hạ trao nhẫn cho nhau xong, khi đối mặt với người thân, tôi sắp xếp người chụp ảnh tình yêu điện từ phía sau, đổi thành ảnh của Cố Khả Hạ và Tần Dã. Bên dưới lập tức vang lên tiếng kinh hô. Anh trai và Cố Khả Hạ cho rằng mọi người đang chúc mừng.
lại càng vui hơn. Mọi người hét lên, nhìn phía sau. Nhìn phía sau, hai người hướng về người thân cười tươi nhìn về phía sau. Vốn tưởng là ba mẹ chuẩn bị cho bọn họ bất ngờ. Một giây trước, Cố Kha Hạ còn cảm thấy cô ta lúc này là đỉnh cao của cuộc đời. Giây tiếp theo toàn thân lạnh lẽo như rơi vào hang băng. Cô đã nói dối tôi. Thưa anh nghe em giải thích đã. Chiếc váy trắng như tuyết mà Cố Khả Hạ mặc nháy mắt bị máu tươi nhuộm đỏ, đau tới nỗi toàn thân run rẩy, không phát ra âm thanh gì cả. Nhưng mà anh trai lúc này đã bị tức giận dẫn dắt, đấm và đá điên cuồng vào người cô ta. Có người muốn lên đó, nhưng anh trai lúc này giống như một kẻ điên. Ba mẹ nhìn thấy cảnh này vội vàng lên sân khấu ngăn cản, nhưng lại bị anh trai đẩy ra. Mẹ đập đầu vào cây cột, sau đó nhìn anh trai điên cuồng bất tỉnh, và bố cũng bị anh trai đấm. Cuối cùng là cảnh sát đến mới dừng lại. Anh trai bị đưa đến đồn cảnh sát. Cố Khả Hạ, đứa bé bị sảy thai rồi, gãy xương sống, cấp cứu 7 tiếng đồng hồ. Người mặc dù cứu được trở về rồi, nhưng trở thành người thực vật. Anh trai bị thương nặng vì đánh Cố Khả Hạ, trở thành người thực vật, bị kết án 18 năm tù. Bố mẹ, bởi vì trên đường đi thăm anh trai tôi bị một chiếc xe tải lớn đâm phải. Cấp cứu không có hiệu quả gì. Tôi và Lục Tuấn Ninh tiếp quản công ty, sống một cuộc sống vô tư.